Vào ngày 15 tháng 3 năm 2021, video showcase của Nhau bởi Sergey Lester, Nostalgia và DID đã được công bố trên YouTube. Nó nhanh chóng nhận được sự chú ý cùng lời khen đến từ cộng đồng nhờ phần lối chơi theo hướng memory cực kỳ độc đáo và phần trang trí đi trước thời đại của nó. Sau khi Nhau được xác minh và phát hành vào ngày 14 tháng 4 năm 2021, Nhau nhanh chóng trở thành màn chơi memory khó nhất game vào thời điểm đó, đồng thời cũng khẳng định vị thế của Nhau như một trong những màn chơi xuất sắc nhất của Georgidas cho đến thời điểm hiện tại. Vào khoảng một năm sau, vào ngày 21 tháng 5 năm 2022, một layouter tên Willy đã đăng tải layout của phần tiếp nối extension không chính thức của Nhau do chính anh thực hiện. Layout này nhanh chóng nhận được rất nhiều lời khen từ cộng đồng nhờ lối chơi sáng tạo, đồng thời vẫn giữ được những tinh túy cốt lõi của Nhau. 2 năm sau đó, Ankuru, một creator mới nổi trong cộng đồng Georgidas Việt Nam với dự án nổi bật nhất của anh, đó chính là Sonic Way Universe, đã xin được sự cho phép của Willy để chủ trì một dự án nhằm mục đích trang trí màn chơi này. Qua thời gian, dự án dần dần được hoàn thiện và trở thành một trong những màn chơi được đánh giá cao nhất của cộng đồng Georgidas Việt Nam, đồng thời cũng là một bản tiếp nối xuất sắc của Nhau, và màn chơi đó chính là Nhớ Phèo. Nhớ Phèo được bắt đầu phát triển vào ngày 12 tháng 3 năm 2025 khi Ankuru đã nhận được sự cho phép của Willy và đã bắt đầu trong giai đoạn phân chia các đoạn để trang trí trong màn chơi. Lúc này, màn chơi vẫn chưa có cái tên Nhớ Phèo như bây giờ mà nó chỉ được gọi là Nhau Sequel. Ngay từ khi collab chính thức bắt đầu, Sparky Control đã xin quyền được trang trí một đoạn cho Nhau Sequel và đã bắt đầu có những tiến triển đầu tiên vào ngày 16 tháng 3 năm 2025 khi anh chia sẻ một đoạn video liên quan tới phần chuyển cảnh đầu của màn chơi và tiến trình đầu tiên liên quan tới background của màn chơi. Sau một khoảng thời gian tối ưu chỉnh sửa thì vào ngày 19 tháng 3 năm 2025, đoạn của Sparky Control chính thức được hoàn thành và trở thành đoạn đầu tiên của Nhau Sequel được hoàn thành. Cũng trong thời điểm đó, Jet08 cũng đã xin quyền để trang trí cho màn chơi này và vào ngày 14 tháng 3 năm 2025, anh ấy đã gửi tiến trình trang trí đầu tiên cho Ankuru cho ta cái nhìn đầu tiên về nó. Tuy rằng nó vẫn còn khá thô sơ và nếu như so với thời điểm hiện tại thì nó vẫn chưa đạt được những đẳng cấp như Nhau, nhưng chúng ta đã có thể hình dung thêm được những cái nhìn về màn chơi này. Cũng vào ngày 14 tháng 3 năm 2025, nhưng GD cũng đã cho ta thấy tiến trình đầu tiên của anh liên quan tới màn chơi này. Sau một khoảng thời gian tối ưu chỉnh sửa và làm lại thêm thắt cho đoạn này thì vào ngày 11 tháng 5 năm 2025, đoạn của nhân GD chính thức được hoàn thành và trở thành đoạn thứ 3 của Nhau Sequel được hoàn thành. Đoạn nút đầu tiên ban đầu được làm bởi NCQA và cũng khoảng thời gian qua lắp bắt đầu, nhưng sau đó anh ấy đã từ bỏ nó vào ngày 16 tháng 3 năm 2025 vì lý do cá nhân. Sau đó, Tograto đã thay thế đoạn của NCQA trong màn chơi, nhưng sau đó vào ngày 3 tháng 4, anh cũng từ bỏ việc trang trí đoạn này vì không đạt được tiêu chuẩn cho màn chơi. Và sau đó, Sparky Control đã thực hiện việc trang trí cho đoạn này và chính thức hoàn thành vào ngày 12 tháng 4 năm 2025 và trở thành đoạn thứ 4 của Nhau Sequel được hoàn thành. Vào ngày 19 tháng 3 năm 2025, Neon đã chia sẻ tiến trình đầu tiên trong đoạn của anh ấy, đó chính là đoạn núi cuối cùng của màn chơi, và cũng như các đoạn khác, cũng sau nhiều quá trình thêm thắt, chỉnh sửa, thì vào ngày 4 tháng 4 năm 2025, đoạn của Neon chính thức được hoàn thành và trở thành đoạn thứ 5 của Nhau Sequel được hoàn thành. Vào ngày 11 tháng 5 năm 2025, review đầu tiên của Nhau Sequel đã được đăng tải lên kênh YouTube chính thức của Willy và nó đã nhận được sự đón nhận của cộng đồng. Sau khi preview đầu tiên của Nhau Sequel được đăng tải lên kênh YouTube của Willy, nó đã nhận được những ý kiến tích cực lẫn tiêu cực. Phần lớn các ý kiến tích cực đều cho rằng màn chơi này là một siêu phẩm và rất mong nó sẽ được hoàn thành. Còn lại, một số người cho rằng màn chơi này là một phiên bản copy trắng trợn của Nhau mà nó không xứng đáng trở thành một màn chơi là phần tiếp theo của Nhau. Vào ngày 23 tháng 5, trong một buổi stream Build Factor Stream, Nhạy đã được một người xem trong stream gợi ý một màn chơi
và màn chơi ấy tên là Nheo Sequel. Sau khi anh ấy xem một lúc, anh ấy đã đưa ra nhận xét rằng biết sao, nó không có ấn tượng. Đẹp, đồng ý, đẹp, nhưng mà nó bị cái gì? Nó là level sequel của một level có sẵn, và thay vì nó thay đổi concept, nó đi theo thẳng cái concept của thằng, ý là nó đi theo cái concept của cái một level mà nó đã tốt rồi. Muốn là một level sequel nhé, cái sequel nó phải đẹp hơn, bắt buộc nó phải đẹp hơn, chứ nếu không á thì cái sequel nó nhìn, nó sẽ biết nó viết nhìn như nào. Nó nhìn giống như bậc bản rip-off ấy, nó giống như Dark Souls 1 mà đi so sánh với Dark Souls 2 á. Dark Souls 2 nó không có tệ, cái việc mà nó làm tệ nó chỉ là nó phần sau của Dark Souls 1, hiểu không? Cái level này á, mày thấy không, nó khác mẹ gì Neo, nó không khác gì hết, đẹp. Nhưng mà nếu như mà bảo tao nhìn vào một phát của Neo tao làm theo, tao làm vẫn được, tao làm đẹp hơn luôn, tin không? Nó không có khác gì hết. trong stream ngày hôm đó, anh ấy cũng đã đưa ra những nhận xét liên quan tới việc màn chơi này là một bản sao chép của Nheo. Ngoài ra, anh còn nói rằng màn chơi không hề có tính sáng tạo và không hề tách rời được với màn chơi gốc. Và anh còn nói thêm một câu rằng nó không phải là remake, nó là copy and paste hoàn toàn. Nó không có gì gọi là remake ấy, nó tệ hơn nữa. điều đó cho ta thấy anh ấy không hề có ấn tượng tốt với màn chơi này. Tuy nhiên, sau đó khoảng vài phút, anh đã được gợi ý cho xem đoạn làm lại đầu tiên trong Nheo Sequel của Jet08. Và sau đó, anh đã nói rằng đấy, địt mẹ, đây mới là cái mà tao muốn thấy này. Đây mới là cái mà tao muốn thấy này, địt con mẹ mày, nó quá đẹp, quá đỉnh. Chứ địt mẹ mấy ông mà, mấy ông làm cái này địt mẹ, thằng Gulester ví dụ mà giữ nguyên như này, thằng Gulester nó sang nó chửi chết mẹ luôn. Thằng Long đó, làm cái như này thằng Gulester nó sang nó chửi chết mẹ luôn. sau khi Nheo Sequel nhận về một số đánh giá tiêu cực như vậy, các thành viên tham gia việc trang trí màn chơi này đã quyết định đánh giá lại cách làm việc của mình và bắt đầu cho việc định hướng lại màn chơi này để nó trở nên tốt hơn. Hầu hết tất cả các đoạn trong preview 1 của Nheo Sequel đều được làm lại. Đối với đoạn đầu trong màn chơi, do ban đầu nó đã nhận về khá nhiều đánh giá tích cực nên Sparky Control chỉ chỉnh sửa và thêm thắt một chút, còn mọi thứ còn lại vẫn giữ nguyên. Đoạn thứ hai cũng là đoạn đầu tiên của Nheo Sequel được làm lại, chính là đoạn của Jet08. Sau khi nhận về những ý kiến trái chiều từ trước, thì đoạn của Jet08 đã được làm lại và hoàn thành vào ngày 22 tháng 5 năm 2025. Sau 2 tuần, review 1 được ra mắt và hoàn thành trước một ngày so với buổi stream của anh Nhạy. Tiếp theo, đoạn thứ 3 của Nheo Sequel. Ankoru đã cắt đoạn thứ hai của Jet thành 2 đoạn khác nhau để thuận lợi hơn cho việc trang trí phần sau. Đoạn này được bắt đầu làm vào tháng 6 năm 2025. Ban đầu nó được qua tay tận 3 người, đó là Jet08, Timber và Ankoru, trước khi đến với người cuối cùng đó chính là Neon, và sau đó nó đã được hoàn thành vào ngày 2 tháng 9 năm 2025. Không được may mắn như 3 đoạn trên, phần lớn các đoạn còn lại trong dự án về sau đã bắt đầu trở nên bất ổn khi ta càng đi sâu vào những đoạn phức tạp với yêu cầu trình độ cao hơn, đặc biệt là đoạn số 4, số 5 và số 7 của dự án. Đoạn thứ tư trong màn chơi ban đầu do Donald làm nhưng sau đó đã từ bỏ. Khi preview 1 của dự án được ra mắt, Veruya đã cho Ankoru một đoạn mà cô ấy đang làm dở ở phiên bản 2.1, chính là đoạn số 4. Tuy Ankoru đã liên lạc với Veruya để nhận đoạn này, nhưng sau đó Ankoru đã từ bỏ nó. Tiếp theo, đã có một người tên Sakura Fubuki Hime cũng đã nhận vào làm, nhưng sau đó cũng đã từ bỏ. Cuối cùng, Sparky Control đã nhận và hoàn thành đoạn này. Ngoài ra, trước khi được làm xong, lúc đầu đoạn số 4 của dự án có màu xanh chủ đạo do Veruya làm theo màu của lối chơi gốc, nhưng sau đó đoạn này đã đổi lại thành màu đỏ, kết hợp với chủ đề của màn chơi. Hẳn sẽ có bạn thắc mắc rằng, ủa, tại sao đoạn này qua tay nhiều người khác?
Lý do cho sự đỏ tay của nhiều người đến vậy đó chính là độ phức tạp của đoạn trên cũng như sự rối rắm của nó đã khiến cho đây trở thành một trong những đoạn khó nhất của Neo Sequel. Tuy nhiên, đó vẫn chưa là gì so với các đoạn sau của dự án. Đoạn thứ 5 trong màn chơi là đoạn rối rắm và phức tạp nhất trong dự án khi nó đã qua tay đến tận 7 người khác nhau, bao gồm Angoru, SD, HGB, Jet08, Dexter, Texas và cuối cùng là Tatsumiki. Sau đó, X Tatsumiki bắt đầu làm pop của mình vào tháng 10 năm 2025 nhưng cuối cùng cũng quyết định từ bỏ mặc dù có tiến triển đáng kể. May thay, Neom đã nhận hoàn thành giúp Tatsumiki đoạn này và nâng cấp một số thứ. Cuối cùng, đoạn 5 trong dự án này cũng được hoàn thành vào tháng 2 năm 2026. Đây cũng là một trong những đoạn cuối cùng được hoàn thành của Neo Sequel. Đoạn của Angoru trong dự án được bắt đầu thực hiện vào ngày 15 tháng 3 năm 2025 và hoàn thành vào ngày 27 tháng 9 năm 2025. Theo lời của Angoru thì đáng lẽ ra đoạn này sẽ được hoàn thành trong vòng 2 ngày, nhưng do việc anh ta có liên tục trì hoãn và do bận thêm các công việc bên ngoài nên nó đã mất tận 6 tháng để hoàn thành, biến đây trở thành một trong những đoạn có thời gian hoàn thành lâu nhất của dự án. Đoạn của nhân Gradient đã có một sự khởi đầu khá suôn sẻ, là một trong những đoạn được hoàn thành sớm và có mặt trong review. Tuy nhiên, đoạn này cũng sử dụng ý tưởng và những hiệu ứng trùng với màn chơi Neo. Vậy nên, sau một khoảng thời gian, anh ấy đã làm lại một số thứ và đây là những gì ta thấy của hiện tại. Đoạn thứ 7 đỡ hơn so với hai đoạn 4 và 5 khi nó đã qua tay lần lượt 4 người bao gồm BHZT, TK Gaming, Zeoles, Angoru và cuối cùng là Sparky Control. Sau đó, Sparky Control bắt đầu công việc của anh ta vào tháng 7 năm 2025 và sau nhiều lần chỉnh sửa, thêm thắt, cuối cùng nó cũng được hoàn thành vào tháng 8 năm 2025. Đoạn số 8 hay còn được biết đến là đoạn Mountain. Do nó quá giống với màn chơi góc và nhìn không quá đẹp mắt nên Sparky Control đã quyết định làm lại gần như toàn bộ đoạn này từ đầu. Xuất phát từ ngày 23 tháng 5 năm 2025 đến khoảng đầu tháng 6, đoạn này đã được chính thức hoàn thành lại. Lần này với nhiều ý tưởng độc đáo hơn, nhưng sau này nó cũng được cập nhật thêm đáng kể. Đoạn cuối cùng của màn chơi và cũng là đoạn thứ hai được làm lại sau preview, đó chính là đoạn của Neom. Đoạn của Neom bắt đầu được thực hiện việc làm lại vào ngày 14 tháng 3 năm 2025 và chính thức hoàn thành vào ngày 2 tháng 9 năm 2025. Trong khoảng thời gian các đoạn trong màn chơi đang được tiến hành thực hiện thì các thành viên trong dự án đã bắt đầu việc chọn tên cho Neo Sequel. Ban đầu, Angoru, người chủ trì của dự án, đã đề xuất một số cái tên như Vales. Tuy nhiên, sau đó các thành viên nhận ra rằng những cái tên ấy đều quá khó đọc, khó nhớ và mang tính chất lười biếng nên đã bắt đầu chuyển sang hướng đi khác. Sau đó, họ tiến hành đặt tên lại dự án theo xuất phát của cái tên Neo trong màn chơi gốc. Neo được viết tắt cho hai từ Nerf, tiếng Đức của từ Nerf và Hell. Neo mang tính chất căng thẳng, còn Hell là địa ngục. Chứ tôi rằng màn chơi này sẽ không chỉ là một sự căng thẳng mà còn là một địa ngục dành cho ai muốn trải nghiệm nó. Sau rất nhiều lần bàn bạc, thảo luận và đề xuất hàng loạt các tên khác nhau thì cuối cùng dự án này cũng đã có tên và đó chính là Nefel. Và kết thúc cuối cùng của dự án cũng đã trải qua một quá trình rất dài. Vào ngày 11 tháng 5 năm 2025, X-Red đã tham gia dự án để làm phần cuối cùng cho màn chơi. Vào ngày 6 tháng 8, X-Red đã cho chúng ta thấy tiến trình đầu tiên của mình. Sau đó, cứ khoảng 2 đến 3 ngày, anh ấy thì gửi tiến trình lên một lần. Tưởng chừng như mọi thứ sẽ yên ổn. Nhưng không, vào ngày 10 tháng 12 năm 2025, X-Red chính thức bỏ đoạn của mình trong Nefel. Tiến trình cuối cùng của anh ấy là vào ngày 2 tháng 11 năm 2025. Tiếp theo, vào ngày 13 tháng 12 năm 2025, Jet08 đã gửi một concept art liên quan tới ý tưởng cho phần cuối của Nefel. Sau đó, anh ấy đã nhận làm phần cuối cùng trong một khoảng thời gian ngắn. Tiến trình cuối cùng của Jet08 là vào ngày 6 tháng 1 năm 2026 và sau đó anh ấy đã từ bỏ vì không thực hiện được ý tưởng và bận thi đại học. Sau đó, vào ngày 9 tháng 2 năm 2026, Angoru đã mời Mendel, một creator khá nổi tiếng trên TikTok, về để làm phần cuối cho màn chơi. Và sau đó, Mendel đã hoàn thành và được gộp vào trong dự án vào ngày 22 tháng 2 năm 2026. Cuối cùng, sau khi Sparky Control chỉnh sửa nhiệt độ của các thành phần trong phần cuối của dự án và một vài thứ khác, thì cuối cùng chúng ta cũng có được thành quả như ngày hôm nay. Vào ngày 5 tháng 1 năm 2026, Willy, người làm ra layout cho Nefel, đã đăng tải một teaser trên kênh YouTube của anh.
Trong video, ta có thể thấy được rằng nhớ fail đã gần như được hoàn thành và nó cũng đã cho chúng ta thấy những hình ảnh mới nhất về dự án này, cho thấy rằng nó sẽ trở thành một dự án nổi bật và thu hút được nhiều sự chú ý. Dưới phần bình luận của video, ta có thể thấy được rằng mọi người đã mong chờ màn chơi này tới mức nào và Ankoru đã thông báo dưới phần bình luận của video rằng nhớ fail sẽ có showcase cuối cùng vào tháng 2, tháng 3 của năm 2026. Ankoru cũng đã hứa hẹn rằng dự án này sẽ không bị trì hoãn nữa và mọi thứ sẽ đi đúng tiến độ như dự định. Sau khi dự án đã gần như được hoàn thành, nhớ fail bắt đầu bước vào giai đoạn chọn người xác minh, một trong những bước cuối cùng trước khi dự án này được hoàn thành. Quá trình chọn người xác minh cho nhớ fail cũng đã trải qua một vài sự bất ổn. Ban đầu, Ri, người chơi top 1 Zombies Việt Nam hiện nay, đã đề nghị xác minh màn chơi này, nhưng sau đó anh ấy đã xin từ bỏ. Sau đó, Cookie, một người chơi Zombies trên điện thoại nổi bật với những rank đáng kể trên Netscape, đã làm được duy nhất một tiến trình là 62 đến 100 trên phiên bản cũ của màn chơi này. Tuy nhiên, Cookie sau đó đã thừa nhận rằng anh ta đã gian lận một số các thành tựu, bao gồm những run Netscape của anh ta, và sau đó anh cũng đã từ bỏ việc xác minh nó. Cuối cùng, sau khi Ankoru mở ra một bình chọn để chọn xem ai sẽ là người xác minh cho nhớ fail, thì cuối cùng mọi người đã chọn Chopblocks, một người chơi Zombies top 50 người Đức với thành tích đáng nể nhất của anh, đó chính là Silent Ghost. Vào ngày 28 tháng 2 năm 2026, Ankoru đã thông báo trên server Discord của mình rằng chỉ còn 5 phút nữa thôi thì preview đầy đủ của nhớ fail sẽ chính thức được công chiếu. Và đúng như vậy, vào lúc 11 giờ đêm ngày 28 tháng 2 năm 2026, Willy chính thức công chiếu showcase đầy đủ của nhớ fail. Sau khi nhớ fail chính thức được công chiếu, nó nhanh chóng nhận được rất nhiều những phản hồi tích cực. Sau một khoảng thời gian, cũng đã có một số YouTuber trên thế giới về Zombies để làm những video reaction về nhớ fail. Và sau đây là phản ứng của họ. Geometry Dash is a cool game, man. Holy shit. That is such a cool level. Oh my goodness, I hope this gets beaten one day. Nerve Hell by Akaru. Everyone go give this video some love. Bro. Yeah, Willy, you did a good job, Willy. I knew I did a good choice watching a video from Willy. Sau khi đã chọn Chopblocks làm verifier, Sergey Lester, người chủ trì chính thức của Nyelv, cũng đã hỏi để được làm người xác minh cho màn chơi. Tuy nhiên, anh ta đã bị muộn để được làm người xác minh. Ankoru đã hỏi về những suy nghĩ của anh về nhớ fail và ta có thể thấy rằng anh có đón nhận tích cực với màn chơi. Đồng thời, màn chơi cũng được công nhận là phần tiếp nối hay còn gọi là extension chính thức cho Nyelv. Theo ý kiến của Sergey Lester, ta cũng nên tránh việc gọi dự án này là sequel của Nyelv, do phần lớn mọi người cho rằng Abergraden, một dự án khác của anh, cũng có nét tương đồng với Nyelv, mới chính là sequel chính thức. Vào ngày 29 tháng 5 năm 2026, Sparky Contril đã đăng tải một thông báo với các người chơi thử hay playtester rằng quá trình chơi thử đã kết thúc. Đồng thời cảm ơn tất cả mọi người vì đã đóng góp vào công cuộc sửa đổi cũng như cân bằng lối chơi cho dự án này. Sau khi nhớ fail chính thức được ra mắt, cả Ankoru và Sparky Contril đều nêu ra những cảm nhận sâu sắc của bản thân mình về dự án. Hello mọi người, mình là host của Netflix đây. Trước hết, mình muốn dành một chút thời gian để cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ tụi mình cũng như là toàn bộ cộng đồng Geometry Dash Việt Nam vì tất cả tình cảm và sự ủng hộ mà mọi người đã dành cho tụi mình trong suốt gần 1 năm bọn mình thực hiện project này. Từ những ngày đầu tiên cho tới preview decor và cả bây giờ, tất cả những lời động viên, feedback và cả những lời góp ý thực sự có ý nghĩa rất là lớn với tụi mình và giúp tụi mình tiếp tục cố gắng tiến về phía trước. Việc host Netflix là một trải nghiệm vô cùng đặc biệt đối với mình và có lẽ là tất cả mọi người trong collab nữa. Bởi vì đây không chỉ là một level bình thường mà còn là một layout mà mình đã muốn được host và decor từ rất là lâu rồi. Cuối cùng cũng có thể bắt tay vào làm nó và nhìn thấy level dần dần thành hình thực sự là cực kỳ có ý nghĩa. Không chỉ đối với mình và còn với tất cả những người đã đóng góp cho collab này. Ngoài ra thì mình cũng muốn dành ra một chút thời gian để shout out tới Patrick Lily vì đã làm một bản remix cho phần nhạc đã được dùng cho level này, cùng với Sparky Conjure vì gần như đã gánh cả cái collab.
Bởi vì nếu mà không có ổng decorate 4 part trong level và dành thời gian sửa những phần khác thì chắc chắn là nó đã không thể trở nên như ngày hôm nay. Mình cũng muốn cảm ơn Willy vì đã tin tưởng và cho phép mình host phần decor của cái layout rất là tuyệt vời này. Cũng như là gửi lời cảm ơn tới Gil Lester vì đã cho Nerf Hell trở thành phần tiếp nối chính thức của Nerf. Một lần nữa cảm ơn tất cả mọi người vì đã đồng hành cùng tụi mình trong hành trình này. Tụi mình thực sự không thể làm được điều này nếu mà không có tất cả sự ủng hộ và tình cảm của mọi người. Hy vọng mọi người sẽ enjoy cái full showcase này nhiều như cách tụi mình đã enjoy việc tạo ra nó. Và cũng hẹn gặp tất cả mọi người khi mà level chính thức được verify bởi Chopblocks và nó được publish trên servers của game nhé. Bye bye. Về phần Sparky Control, sau khi đăng tải phiên bản mới nhất của Nerf Hell trên kênh YouTube riêng của mình, anh ấy đã ghi dưới phần mô tả những dòng tâm sự về dự án này. Nếu như bạn nào muốn đọc đầy đủ hơn, mình sẽ để lên video của Sparky Control dưới phần mô tả để các bạn hiểu hơn nhé. Tôi vẫn còn nhớ rất rõ thời điểm Ankoru, người tạo ra màn chơi, đã tổ chức một cuộc thăm dò ý kiến về việc liệu nhóm có nên trang trí lại phần layout extension của Nerf bởi Willy từ vài năm trước hay không. Tôi thật sự rất lưỡng lự và đã bỏ phiếu không vì Nerf vốn đã được coi là một trong những màn chơi hay nhất ở trong game. Thêm vào đó, tôi không thật sự có ấn tượng tốt về nhóm vào thời điểm đó vì dự án gần đây nhất của họ là một bản làm lại của Sonic Wave và nó khá tầm thường. Mặc dù vậy, tôi vẫn quyết định tham gia mà không thật sự coi nó là một dự án nghiêm túc. Tôi thậm chí còn viết những dòng tin nhắn nhảm nhí bằng tiếng Nhật ở phần đầu. Tuy nhiên, tôi không ngờ mình lại có nhiều ý tưởng muốn thực hiện cho màn chơi này đến vậy và tôi đã thực hiện chúng khá tốt. Trong quá trình đó, các phần khác cũng đã được hoàn thiện khá tốt và tốt hơn nhiều so với dự kiến của tôi nếu xét đến việc tiêu chuẩn tham gia không quá cao. Tôi nhanh tới lúc review 1 được ra mắt, tôi thật sự rất ngạc nhiên về mức độ đón nhận của mọi người đối với màn chơi và những phản hồi hợp lý thay vì đơn thuần là những lời gác bỏ. Đó là lúc tôi bắt đầu nhận ra tiềm năng to lớn của màn chơi này và quyết định đầu tư nhiều thời gian vào nó, thậm chí quay lại và làm lại hoàn thành phần việc của mình. Sau đó tôi tự nguyện đảm nhận việc trang trí thêm nhiều phần khác của màn chơi vì phần trước không được chấp nhận và không ai thật sự muốn làm chúng, mặc dù điều đó có thể hơi ích kỷ một chút. Cuối cùng, tôi cũng chịu trách nhiệm hoàn thiện và sửa lỗi màn chơi cũng như cố gắng dẫn dắt một đội nhóm playtester, mặc dù tôi không thực sự giỏi việc đó. Xin chân thành cảm ơn những người đã đóng góp vào việc playtest. Về màn chơi, có lẽ các bạn có thể thấy rằng chúng tôi đã hướng đến phong cách giống với video âm nhạc của Nerf hơn là chính màn chơi Nerf, vì chúng tôi là một nhóm các nhà sáng tạo nghiệp dư nên phong cách với hiệu ứng phức tạp không phải là sở trường của chúng tôi. Thay vào đó, mỗi decorator đã thể hiện được màn chơi theo cách riêng của mình, cố gắng giữ được những nét đặc trưng của bản gốc và bổ sung thêm nhiều yếu tố mới mẻ. Màn chơi mà các bạn được thấy ở đây chính là thành quả của một năm làm việc chăm chỉ của chúng tôi. Vì vậy, tôi hy vọng tất cả các bạn sẽ đánh giá cao và thích thú khi xem nó, cũng như chúng tôi đã thích thú khi tạo ra nó. Nhân tiện thì, Sergey Lester nói rằng anh ấy cảm thấy ổn nếu như màn chơi này chính thức được liên kết với nhau như một phần mở rộng, nên các bạn cứ tùy ý sử dụng thông tin này nhé. Vào ngày 14 tháng 6 năm 2026, Chopblocks bắt đầu xác minh cho dự án này, hoàn thành một trong những bước cuối cùng để kết thúc Nerf Hell. Và sau đây là cách mà nó đã diễn ra. No, I buffered too late, bro. Oh my god, we almost fluked the first drop part. What? 53, bro. What? Bro, what? Okay. 37 to 100. Verify Chopblocks. Oh my god. Guys, we did it, bro. 2 runs. Oh my god. Oh my god, 88. Okay, I can't tell how close that was, bro. It's a new best. Chopblocks sau 12 buổi stream và hàng giờ tập luyện khổ đau thì vào ngày 28 tháng 6 năm 2026, Nerf Hell chính thức được xác minh. I got hella nerfs, get it? Cause nerf out.
Let's go, bro! I verified it! I verified it! I verified it, bro! Oh my god! Let's go! Let's go! Oh my. Let's go! Oh my god! Bro, my nerves are in hell right now, bro. Let's go! Let's go! And on Akuru's birthday! And on Akuru's birthday! Let's flipping go, man! Tiếp theo, chính thức được xác minh với sự vui mừng của cộng đồng và chính chốt Blocks. Cuối cùng, dự án này cũng đã hoàn thành được bước cuối cùng trước khi được đánh giá và độ nổi tiếng của màn chơi này đang ngày càng được gia tăng. Tiếp theo đã thành công tiếp nối được những tinh túy và những thứ để làm nên cái hay của nhau. Tiếc rằng nó dựa phần lớn là vào MV và bản thân màn chơi gốc, do nó được tạo nên bởi một đội ngũ creator nghiệp dư so với những tên tuổi lớn ngoài kia. Nhưng tiếp theo vẫn sẽ được nhớ như một trong những màn chơi hay nhất của cộng đồng Zonchinas Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã xem toàn bộ video. Xin chân thành cảm ơn Sparky Contril và Akuru để giúp mình làm nên video này. Đừng quên tham gia vào server Discord của mình, link dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.